kia thì ông ạ. Mấy anh làm cái béo ạ. Xe lít. Đúng không? Đầu tiên là thì bình thường nó vẫn vào. Mà nó rút nó khác từ kia kéo nó kia rút lên 70 80 cái này nó rút nó cửa hàng nó đắt. Chứ gì sao? Mình đang làm cái thằng Huy ấy. Nói là cái gầy, cái khoai cái gầy ấy. Thế là nó đi ra ở trong này nó đi ra là kéo 670 thì nó là người lúc nó được vào trong lúc ta kia được vào nó đi chờ vào không ai mẹ nó còn như tên lửa thì ở ngoài nó bịt rồi là